Alo, nay ta vào phép gán. Phép gán ký hiệu nó là dấu bằng. Gán giá trị hay biểu thức. Gán giá trị, biểu thức hay biến bên phải cho bên trái. Lưu ý, cần nhớ. Gán bên phải cho bên trái. Ví dụ, ta gán 2 cho x. Gán 2 cho x bên phải cho bên trái, dấu bằng. Thế là bên phải là số 2, gán cho x là bên trái. Tại vì x bằng 2. Đây, ví dụ ta gán này xong, ta gán x chấm F5 chạy số 2. Đó. Nếu mà ta gán 2 cho x, ta biết đây 2 bằng x, báo lỗi ngay. Sai. Gán 2 cho x, ta biết x bằng 2. Ví dụ đó, thế là nhớ nè, gán 2 cho x, ta biết x bằng 2. Gán u cho v, ta biết v bằng u. Gán Việt Nam, gán chuỗi Việt Nam cho st, ta biết st bằng chuỗi Việt Nam. Gán 8 lớn hơn 5 cho ok, ta viết ok bằng 8 lớn 5. Đây là biểu thức, đây là biểu 8 lớn 5. Gán x cộng y cho s, ta viết s bằng x cộng y. Ta lưu ý gán bên phải cho bên trái. Rồi, bây giờ một số cái ký hiệu đó là gán. Thế ta có những cái ký hiệu này, ví dụ ta đi lại luôn. Giả sử ta có x bằng 3 ha. Đó. Thì trong Python ta có thể viết cái này. Nếu x, để viết tách ra đây, ta biết x bằng x cộng 3, có nghĩa là tăng cái giá trị x lên 3. Thì ta in ra x F5, thì x bằng 6. Cái lệnh này nè tương đương với cái lệnh là ta ghi cái này cũng được, hoặc là ta ghi là dây x cộng bằng 3. Nó bằng 6 ha. Đó, cái lệnh này nè, tương đương lệnh x bằng x cộng 3, người ta viết vậy. Rồi, tương tự nếu là x trừ bằng 3, đó, thì lệnh này là tương đương x bằng x trừ 3. Cũng vậy, x nhân bằng 2, ví dụ vậy. Thì cái này là tương đương với gì? Tương đương x bằng x nhân 2. X chia bằng 2 thì tương đương với lệnh là x bằng x chia 2. Chia đây là chia lấy số thực. Nhắc lại, ví dụ khi x bằng 5, ta có kết quả là 2.5. Ví dụ đây, x x bằng 5. Đó. Rồi ta lấy x chia bằng 2 và xuất ra x, đó là bằng 2,5. Còn x chia này bằng 2. Đó. Thì
cái này nó tương ứng với là x bằng x chia 2. Cái này là chia lấy nguyên. Chia lấy phần nguyên. Ví dụ x bằng 5, ta chia cái này thì kết quả của nó sẽ bằng là 2, bằng 2 thôi. Bằng 2. Lấy chia lấy nguyên. Và chia lấy dư x mốt bằng 2. Thì cái này là tương ứng với x bằng x mốt 2. Cái này là chia lấy dư. Nhắc lại. Đó. Và cuối cùng x bằng 2, có nghĩa rằng là lũy thừa. X bằng x lũy thừa 2. Ta là x lũy thừa 2. Ta lưu ý mấy cái phép này. Rồi, hôm nay ta học vậy. Phải lưu ý, cần nhớ lệnh gán bên phải cho biến bên trái. Ta lưu ý mấy cái đó. Cảm ơn.